Chào mừng các bạn quay trở lại với Top Sao Hoa, kênh tổng hợp tin tức về những ngôi sao Hoa ngữ. Và ngay sau đây hãy cùng mình tổng hợp những tin tức thú vị có trong ngày nhé. Có lẽ người xem đã quá quen thuộc với dàn tân nương diện trang phục màu đỏ trong ngày cưới ở những bộ phim cổ trang Trung Quốc. Tuy nhiên thì cũng có những cô dâu cổ trang lại gây chú ý khi lựa chọn những bộ đồ có màu sắc lạ lẫm gây tò mò, bao gồm sắc xanh. Tự như khó có thể hòa hợp, ấy thế mà dàn mỹ nhân Hoa ngữ khi khoác lên bộ trang phục tân nương màu xanh lá cây lại vô cùng xinh đẹp và thu hút. Thứ nhất, Châu Dã trong Sơn Hà Lệnh. Hóa thân thành nhân vật cố tương trong Sơn Hà Lệnh, Châu Dã đã thu được rất nhiều sự yêu mến của khán giả. Nàng A Tương xinh đẹp, vui vẻ và có chút đánh đá khiến người xem an tâm phần nào khi cuối cùng cô nàng cũng tìm được bến đỗ của đời mình. Trong ngày cưới thì A Tương khoác lên bộ trang phục màu xanh, nhan sắc lộng lẫy và có chút tinh nghịch. Những tưởng đây là cái kết đẹp của A Tương, nào ngờ nàng cùng phu quân phải ra đi ở chính lễ cưới của mình. Hình ảnh cuối cùng của A Tương trong siêu phẩm đa mỹ đã khiến nhiều người xem phải khóc cạn nước mắt. Thứ hai, An Dĩ Hiên trong Độc Cô Thiên Hạ. Trong Độc Cô Thiên Hạ, nhân vật của An Dĩ Hiên là Độc Cô Bàn Nhược đã có một ngày cưới vô cùng long trọng, tân nương trong bộ áo cưới màu xanh lộng lẫy với các họa tiết xa hoa và cầu kỳ. Nhan sắc của nữ diễn viên trong ngày trọng đại ấy cũng được người xem khen ngợi hết lời. Thứ ba, Lý Y Hiểu trong Độc Cô Thiên Hạ. Chị hai trong Độc Cô Thiên Hạ là Mạn Đà cũng có màn khoe sắc trong bộ váy cưới màu xanh lá cây. Khác với Độc Cô Bàn Nhược, ngày cưới của Mạn Đà lại khiến nhiều người chạnh lòng thay nhân vật bởi chẳng ai mừng vui. Dù vậy thì Mạn Đà vẫn xinh đẹp xuất sắc trong ngày trọng đại nhất của cuộc đời mình. Thứ tư, Hồ Băng Khanh trong Độc Cô Thiên Hạ. Cũng trong Độc Cô Thiên Hạ thì cô em út Độc Cô Già La cũng diện bộ váy cưới màu xanh lá cây. Dường như sắc xanh trong bộ trang phục của Già La nhạt hơn của hai người chị. Dù vậy thì vẻ ngoài của Độc Cô Già La vẫn cực kỳ thu hút, xinh đẹp và vô cùng lộng lẫy. Trong phân cảnh đám cưới này, Hồ Băng Khanh cũng được nhiều người khen ngợi cả về nhan sắc lẫn diễn xuất. Thứ năm, Triệu Lệ Dĩnh trong Minh Lan Truyện. Hóa thân thành Minh Lan trong Minh Lan Truyện, Triệu Lệ Dĩnh đã cho thấy diễn xuất ngày càng tiến bộ của mình. Ngoài ra thì nhan sắc của nữ diễn viên họ Triệu trong bộ phim cũng được ca ngợi hết lời, đặc biệt là khi cô nàng trở thành tân nương. Diện trên mình bộ váy cưới màu xanh lá cây, Triệu Lệ Dĩnh đã thể hiện rất tốt cảm xúc của nhân vật trong ngày trọng đại. Thứ 6, Thi Thi trong Minh Lan Truyện. Mặc dù là một nhân vật đáng ghét trong Minh Lan Truyện, song ngày cưới của Thịnh Mặc Lan cũng khiến người xem thương xót phần nào. Cũng mặc bộ váy cưới màu xanh lá cây giống Minh Lan, song Mặc Lan lại không có được chiếc mũ phượng lộng lẫy, khuôn mặt đượm vẻ u buồn. Khoảnh khắc Mặc Lan rớt nước mắt khi được gả đi mà không có ai tiễn, khiến nhiều người phải đau lòng thay cho cô nàng. Thứ 7, Cô Lực Na Chát trong Đại Đường Minh Nguyệt. Trong Đại Đường Minh Nguyệt thì Cô Lực Na Chát cũng có khoảnh khắc hạnh phúc khi được trở thành tân nương. Vượt qua bao khó khăn, nhân vật của Cô Lực Na Chát cuối cùng cũng lấy được người mình thương. Nữ diễn viên đã khoác lên mình bộ váy cưới màu xanh vô cùng lộng lẫy, qua đó thì nhan sắc càng thêm thăng hạng hút mắt người nhìn. Thứ 8, Nghê Ni trong Thiên Thịnh Trường Ca. Hóa thân thành nhân vật Phượng Chi Vi trong Thiên Thịnh Trường Ca, Nghê Ni khiến nhiều người choáng ngợp bởi nhan sắc hoàn hảo của mình. Nữ diễn viên càng lộng lẫy hơn khi hóa thân thành tân nương và khoác lên mình chiếc áo cưới màu xanh lá cây. Hình ảnh của Phượng Chi Vi trong lễ cưới vừa phảng phất nét buồn, lại xinh đẹp động lòng người. Trên đây là loạt tân nương diện váy cưới màu xanh trong các bộ phim cổ trang Hoa ngữ. Vậy theo bạn thì tân nương nào có được vẻ ngoài xuất sắc nhất? Và hãy cùng chia sẻ và để lại ý kiến cho chúng mình nhé! Cảm ơn bạn đã theo dõi video trên kênh Top Sao Hoa và nhớ đừng quên ấn nút đăng ký kênh và chuông thông báo để liên tục cập nhật những tin tức mới nhất có trong ngày. Xin chào và hẹn gặp lại!